Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Game channel. Ngoài việc nổi tiếng với những bom tấn huyền thoại, Nhật Bản còn là nơi chế ra những tựa game bựa mà con người nhiều khi không thể tưởng tượng được. Những tựa game này luôn là thứ khiến nền công nghiệp ở đất nước này thực sự độc nhất vô nhị, theo kiểu chả ai dám nghĩ cũng chả ai dám làm cả. Sau đây, em gái Mọt xin giới thiệu danh sách những cái tên đỉnh cao nhất trong thể loại này với các cách chơi kỳ dị nhất trên đời. Nhật Bản và những tựa game bựa nhất thế giới. Akiba Trip, Undead and Undressed, hay còn được gọi với cái tên dân dã hơn là Hành trình lột trần sạch sẽ ở Akiba. Ngay từ phần tên gọi đã đủ nói lên cái chất khó đỡ của cái game bựa lòi này rồi. Nếu bạn nghĩ rằng có một cái ý tưởng nào đó mà mình chưa từng nhìn qua, thì hãy thử Akiba Trip, Undead and Undressed. Một tựa game hành động góc nhìn thứ ba lấy bối cảnh hiện đại ở Nhật Bản, với cái nhân vật chiến đấu bằng cách lột đồ kẻ khác theo đúng nghĩa đen. Ý tưởng của Akiba Trip, Undead and Undressed khá là kỳ cục. Đó là nhân vật chính sẽ phải tìm ra bọn Synthester, hay nói đơn giản hơn là lũ vampire, đang ẩn nấp giữa thế giới loài người. Điều hay ho là cái đám ma cà rồng này đã được gắn một cái bản nâng cấp, có thể tồn tại dưới ánh nắng mặt trời, miễn sao là chúng có mặc quần áo. Nói tới đây thì chắc các vị đại hiệp đã đoán ra rồi đó. Cái tựa game bẩn bựa này bắt buộc chúng ta phải tìm ra cái con Synthester rồi đập tè mõm chúng nó trong một trận đấu tay đôi trước khi lột trần con ma cà rồng xấu số đó ra để nó chết cháy dưới nắng mặt trời. Hãy tưởng tượng bạn đang đi ngoài đường nha, có một thằng điên nào đó sòng sọc chạy tới và nói tao sẽ đập vỡ mồm mày, sau đó sẽ lột trần mày ra giữa đường, tao không có đùa đâu. Đó toàn bộ là những gì tóm tắt về cái tựa game bẩn bựa điên cuồng này. Và nếu có ai nghĩ đây là một cái kiểu game egro trá hình khi cho các bọn Synthester thành nữ thì sai bét hết rồi. Akiba Trip, Undead and Undressed có đầy đủ cả hai giới với tất cả những gì chúng ta có thể nghĩ tới, như là quần jeep, áo lót, đồ nâng ngực, áo lưới, đồ bó sát, tầng nhiệt bất cứ cái quần què hay là cái quần lành gì đó bạn có thể nghĩ ra đều xuất hiện trong cái thế giới này, miễn sao bạn có thể lột được lớp vỏ bọc bên ngoài của bọn Synthester ra. Ở một cái thế giới chết tiệt trong game, khi mà mọi người đều hoàn toàn đồng ý với việc sẽ khỏa thân khi mà thua trận, nó vẫn sẽ có một chút logic kiểu như phần thưởng và sự trừng phạt. Trước khi bạn nhận ra mình sẽ rất là hào hứng khi đi tìm mấy con Synthester nữ để mà xử lý. Còn trường hợp bạn cứ chăm chăm đi kiếm mấy con nam thì tôi cũng không có ý kiến gì đâu. Và để thêm cái phần ấn tượng, Akiba Trip, Undead and Undressed cũng có đầy đủ hệ thống combo, luyện cấp, mua đồ, y như cái game nhập vai thông thường như vậy. Chỉ khác mỗi việc là nó phục vụ cho việc đánh đấm nhằm lột đồ con người ta ra mà thôi. Nếu nghĩ theo một cái hướng tích cực nha, thì không phải lúc nào chúng ta cũng có một cái tựa game với cái cốt truyện nghịch lý như vậy, nhưng là được gắn với cái mác là cứu nhân độ thế bằng cách đi tìm và lột quần áo người ta ra, như là Akiba Trip, Undead and Undressed đã làm. Incredible Crisis có một điểm chung rất thường gặp ở cái tựa game bựa từ Nhật, đó là tính logic của nó, hay nói đúng hơn là mức độ điên khùng mà các nhà phát hành có thể nghĩ ra và nhét vào trong cái game này. Incredible Crisis là một ví dụ rõ ràng nhất cho cái thứ gọi là trên đời có những cái điều mà không ai có thể ngờ tới được, vì nó không những vô lý mà còn thuộc dạng chẳng ăn nhập gì với nhau hết trơn. Incredible Crisis là một tựa game nghe có vẻ rất là bình thường. Nó nói về một cái gia đình gồm có 4 người, hai vợ chồng cùng hai đứa con đang tìm cách kiếm một món quà sinh nhật tặng cho bà ngoại. Mọi việc đều suôn sẻ cho tới khi bạn nhận ra cái game này là sâu chuỗi của một loạt những cái game nhỏ hơn kỳ cục, vốn chẳng ăn nhập gì với nhau. Ví dụ như là Tanio khi vừa tới chỗ làm nó phải chạy trốn khỏi một cục đá tổ bố chẳng biết từ đâu chọi thẳng xuống đầu. Khi mà anh nhảy ra khỏi tòa nhà và rớt xuống cái cọc cờ trước khi yên vị trong cái xe cứu thương, trong cái ánh mắt dịu dàng nồng thắm cháy bỏng của anh bác sĩ đẹp trai, Tanio phải trả lời 10 câu hỏi ngẫu nhiên, giống như đi tìm ai là triệu phú rồi mới có thể được chuyển tới bệnh viện trước khi tắt thở mà chết. Cảm giác chung của người chơi sau 10 phút thử Incredible Crisis là cái quái gì đang diễn ra vậy, khi mà cái sự kiện trong game đến một cách hoàn toàn thích gì là tương vô cái đó. Rất giống kiểu như cái nhà phát hành game này khi mà viết cái cốt truyện game đã trong tình trạng không còn não nữa rồi. Nếu như các bạn thấy số phận của ông bố Tanio đã đủ thảm họa, thì hãy chờ tới lúc cậu con trai Tsuyoshi bắt gặp một con gấu bông màu hường khổng lồ, phát ra mấy cái tia hồng hồng tím tím. Khi mà chiếu vô đâu là cái vật thể sẽ nhỏ đi tức khắc. Cậu con trai bị cái tia này chiếu vô người và toàn thân tức thời nhỏ đi nhanh chóng, trừ một thứ dưới chân cậu vẫn còn to lớn hùng vĩ như cũ. Thực ra đó chính là quyển sách cháu đang đọc mà thôi, nhưng mà tôi thích cái sự tưởng tượng của các bạn. Cần nhắc lại mục tiêu ban đầu của Incredible Crisis là tìm quà cho bà ngoại, nhưng sau khoảng nửa game chúng ta sẽ thấy hình như có cái gì đó sai sai ở đây. Giống như bà mẹ Estuco
người dính vô cái vụ cướp ngân hàng, rồi sau đó đi vô một cái trại lính đặc nhiệm, lái một chiếc máy bay chiến đấu, giải cứu thành phố khỏi bị hủy hoại bởi con gấu bông khổng lồ, mà vẫn tỉnh như ruồi để nhớ mình còn phải nấu bữa cơm tối. Dường như mọi thứ trong cái game bẩn bựa này được tạo ra để mà cho người chơi nổ não mà thôi. Đảm bảo sau khi hoàn thành xong Incredible Crisis, bạn sẽ chẳng còn nhớ mình vừa làm cái gì hết trơn á, ngoại trừ việc soundtrack của nó nghe rất là bánh cuốn. Galgun. Đây là một cái tựa game on-rail shooter, một cái tựa game bựa lòi lấy đề tài trường học với rất nhiều gái xinh. Một tựa game xoay quanh tình cảm tuổi mới lớn, mọi thứ nghe thật là lãng mạn, cho đến khi bạn nhận ra sự tồn tại của Galgun, thứ hoàn toàn có thể chơi bằng một tay mà không cần phải nhìn màn hình. Cốt truyện của Galgun rất là tuyệt vời nha. Đó là nhân vật chính là một thằng nhãi FA, đột nhiên được thần tình yêu ban cho khả năng sát gái phi thường. Nhưng cái gì nhiều quá cũng không tốt. Thành ra để chống lại cái bầy con gái đang nhào tới như sói đói, thì nhân vật chính của chúng ta được trang bị một thứ vũ khí cực kỳ ưu việt, gọi là Pheromone Shot. Tên dân dễ dễ hiểu hơn có thể gọi là súng lứng. Mỗi khi bị một viên đạn của súng lứng bắn vào người, cái cô gái sẽ bị tiêu diệt. Bị chuyển qua một trạng thái cực kỳ nguy hiểm, như là thân nhiệt gia tăng cao. Hậu quả tức thì là cái em gái này sẽ dãy đành đạch như là cá chết, bắt đầu uốn éo và gào thét, hay là rên rỉ, liên hồi với cường độ càng lúc càng cao, âm bực càng lúc càng mạnh theo nhịp 1-2 liên tục. Nói tới đây thì các đồng chí cũng có thể tưởng tượng ra Galgun là cái game bẩn bựa kiểu gì rồi đúng không? Hầu hết thì mọi người đều tự nhiên mất đi một tay khi mà chơi cái trò này. Lý do thì không cần nói cũng phải biết. Cái độ khắm bựa của Galgun nằm ở chỗ ý tưởng quái thai của nó. Nhưng giống như cái câu nói lưu manh giả danh trí thức, nếu như các bạn chơi cái trò này ở cái chỗ đông người, hoặc là sợ cái người thân phát hiện ra khi mà đang chơi đó, thì nhà phát triển có thêm một tính năng gọi là mẹ tới rồi đây. Trong quá trình chơi, nếu cảm thấy quá nguy hiểm, bạn chỉ cần nhấn một cái nút trên màn hình mà thôi. Thì những cái cô em gái đang nằm thở hổn hển như sắp chết sẽ được thay thế bằng một tựa game 8-bit từ thời đầu đá của Nintendo. Đảm bảo là sẽ không có ai biết là bạn đang nghiên cứu khoa học bằng một tay mà thôi. Bài học rút ra được sau khi chơi Galgun, ngoại trừ là game có thể chơi được bằng một tay, đó chính là sau khi mày đã được thần tình yêu ban phước bằng nam châm hút gái, thì vẫn không chịu và quyết định dùng súng lứng để hủy diệt mọi thứ, thì có lẽ mày vốn đã là một người có tư chất thành công hoặc là thành thụ ngay từ đầu rồi. Điều đáng ngạc nhiên là Galgun nhìn thế mà thực sự cực kỳ nổi tiếng, đến nỗi phần 2 của nó khi phát hành trên Steam đây được đánh giá là 9/10 điểm. Từ cái điều này chúng ta có thể giả định rằng tất cả các game thủ đều có tư chất thành công hoặc là thành thụ. Có đúng không ạ? Eastern Mind, The Lost Soul of Tong Duo. Cái tên nghe sặc mùi hiểm này là từ một cái tựa game phiêu lưu cổ điển dạng point and click. Nó kể về nhân vật chính tên là Rin, người đột nhiên cảm thấy cái hòn đảo chết tiệt nào đó từ Tong Duo chôn mất linh hồn của mình. Nếu mà không có lấy lại được nó sớm thì Rin từ từ sẽ trở nên yếu dần rồi chết. Rất là may mắn cho Rin khi bạn anh ta là Yashiro nó tìm ở đâu đó ra một cái hồn tạm thời, có thời hạn sử dụng là 49 ngày, để Rin có thể tới cái hòn đảo Tong Duo và tìm kiếm lại cái linh hồn của bản thân mình trước khi quá muộn. Nếu như bạn có thể bỏ qua cái vấn đề linh hồn trong Eastern Mind, The Lost Soul of Tong Duo, nói tìm là có liền giống như hàng hóa ngoài chợ, hay tại sao Rin bị mất hồn mà vẫn sống phây phây, hoặc làm thế quái nào mà cái hòn đảo Tong Duo đó lại có thể móc hồn con người ta được, thì phải nói cái game bựa này có cái lối chơi kỳ dị nhất mà con người từng biết. Mục đích tối thượng của cái trò chơi này là bắt Rin phải chết và hồi sinh 9 lần, rồi tìm ra cái chân lý của cuộc sống. Cái điều mà nghe qua thôi đã thấy quái đản rồi. Vậy cái chân lý cuộc sống ở trên đảo Tong Duo sẽ nhìn ra như thế nào? Thật là trực quan làm sao? Nó nằm trong một cái đầu người màu xanh lè, cái thứ mà Rin sẽ phải chui vô và bắt đầu cái hành trình tìm lại linh hồn của mình. Ở đây khi tôi nói cái đầu người thì có nghĩa là 100% nó đúng theo nghĩa đen luôn, vì nó được tạo hình theo cha đẻ của cái dòng game khỉ gió này, Osamu Sato, người sau đó nhận luôn cái danh hiệu là tác giả của một trong những game khó hiểu và kỳ dị nhất từng được xuất hiện trong lịch sử ngành game. Eastern Mind, The Lost Soul of Tong Duo hoàn toàn không có dẫn chuyện, không có chỉ dẫn cụ thể, mà cũng hoàn toàn không có logic gì hết. Mọi thứ trong cái game bẩn bựa này xuất hiện theo kiểu từ trên trời rơi xuống, hít là đập thẳng vào mắt người chơi, rồi để mặc xác họ tự tìm kiếm. Nếu bạn cảm thấy cái đầu xanh lá cây lúc bắt đầu đã là quá dị, thì hãy chờ đến lúc bạn đi vô một cái đường hầm đầy rái tai với tiếng một quay lô tô, trong đó có 1/6 khả năng bạn sẽ chết rụt xương không vì cái lý do gì hết. Càng đi sâu vào game Eastern Mind, The Lost Soul of Tong Duo, người chơi sẽ bắt đầu có cảm giác mình đang tiếp cận một thứ giáo phái điên khùng nào đó vốn dĩ không nên tồn tại. Sắc màu xanh lè và vàng chói lọi luôn xuất hiện thường trực.
Điều đáng ngạc nhiên là cái game bựa này thực ra lại vô cùng nổi tiếng. Một phần khi ra mắt ở thị trường phương Tây, mức độ khó hiểu của nó khiến game thủ thời đó trở nên tò mò, nhưng mà không có ai dám chơi hết. Deception 4 Blood Ties. Cái tựa game bựa này còn được cộng đồng gọi bằng cái game khác dễ hiểu hơn là Hành trình khổ dâm liên tục. Nếu so sánh một chút thì nó cũng gần giống như phiên bản của Neighbor from Hell vậy, nhưng có độ khốn nạn và bạo lực hơn nhiều. Nhiệm vụ của bạn là tìm cách đặt ra những chướng ngại vật, bẫy rập và các loại phép thuật để cản đường đám NPC khỏi nhân vật chính. Nghe qua thì cũng có vẻ khá là bình thường, nhưng hãy chờ cho tới khi bạn thấy đống bẫy đó là cái gì. Deception 4 Blood Tie là chuỗi các loại phối hợp đủ thứ bẫy với nhau, với mục đích là nối chúng lại, làm sao để đạt được một thứ gọi là điểm sỉ nhục cao nhất. Khi mà tôi nói cụm từ điểm sỉ nhục thì nó có ý nghĩa đàng hoàng, không hiểu ngẫu nhiên hay là cố ý mà cái game bựa này thiết kế bẫy chỉ toàn nhắm vào mông vs kẻ địch, hoặc không thì cũng phải lột hết đầu của chúng nó ra mới chịu. Càng nhiều combo, tức là bạn nối một chuỗi bẫy liên hoàn, thì bạn càng có nhiều điểm. Thành ra chúng ta sẽ thấy bọn NPC khốn khổ khốn nạn trong cái game này bị dính trong dưới chân, sau đó ăn nguyên một nhát chém từ lưỡi dao đằng sau trước khi an vị trong cái cùm gỗ, với cái phần thân dưới lộ hẳn ra ngoài. Từ ở đằng xa là một cái cọc gỗ dài ngoằng lao tới với cái tốc độ kinh hoàng, đi kèm theo những cái tiếng la khóc đầy khiêu gợi. Âm thanh trong Deception 4 Blood Tie theo kiểu vừa là bạo lực vừa là mời gọi như game 18+. Đó là khi bạn tra tấn cái đám nhân vật nữ đến mức rách hết quần áo, kèm theo cái đống đồ chơi vừa mới kể ở trên, thọc thẳng ở phía dưới lên với nhịp độ càng lúc càng mạnh. Vậy tại sao Deception 4 Blood Tie lại có tư tưởng đậm mùi bạo lực như vậy? Hóa ra nhân vật chính của cái game bựa này là con gái của quỷ Satan, kẻ bị phong ấn cách đây 3.000 năm. Để có thể giải cứu cho cha mình, nàng công chúa bóng tối của chúng ta phải tra tấn luôn hậu vệ của bọn pháp sư theo cách mất dạy nhất có thể. Đó là nhắm hoàn toàn vào mông cùng hạ bộ của bọn họ, mà giả còn hơn là giả gạo. Nếu có một lúc nào đó bạn thấy nhân tính của mình trong cái game này bị thử thách, thì hãy nhớ rằng tất cả cũng chỉ để cứu người cha thân yêu mà thôi, mặc dù cho cách thức của nó là thực tế không thể nào đỡ nổi. Toilet Kid. Thường thì người ta nói cái game này như shit vậy đó, mang theo ý nghĩa bóng nhiều hơn là nghĩa đen. Nhưng với cái tựa game Toilet Kid lại hoàn toàn áp dụng đúng luôn theo cái nghĩa đen, vì cái game bựa này thực sự lấy ý tưởng từ shit và shit. Đến ngay cả cái tên game của nó cũng nói lên cái thực tiễn luôn rồi. Một điều nữa là nếu bạn thấy cái mở đầu game là một thằng nhóc đang đi vệ sinh, thì chắc chắn nó không phải là một thứ gì đó tốt đẹp lắm đâu. Thực ra Toilet Kid cũng chỉ là một tựa game bắn máy bay rất là bình thường, định hành trên SNES. Nhưng thay vì nã đạn và đám máy bay địch, thì bạn sẽ được ưu tiên tiêu diệt toàn là shit và thật là nhiều shit. Nghĩ chừng đó shit hẳn là chưa đủ, thì hãy gặp những con trùm trong Toilet Kid với nhiều thể loại kinh dị khác nhau. Thí dụ như một con chuồn chuồn xả rắm liên tục, hay là một cái máy bay trực thăng với phần buồng lái là một cái bộ mông tổ bố. Quá đáng hơn nữa là hai con nòng nọc dài lằn ngoằn uốn éo không ngừng. Ý tưởng tạo ra cái game này chắc chắn không phải đến từ những người bình thường. Khi mà trùm cuối của cái game này là King Tut, vị vua sống trong lâu đài với mái bom là những cuộc phân bò, bao quanh bởi toàn mấy thứ màu nâu nâu xỉn xỉn. Với cách thức tấn công là quăng ra những cục kit rẽ ra như pháo hoa khắp màn hình. Cầu ném kit hội nghị được áp dụng còn đúng hơn cả 100% trong cái trường hợp này. Nếu như bạn thấy có cái gì đó sai sai ở đây thì đúng rồi đó, vì ngay cả trong cái sự tồn tại của game, điều này đã không nên xảy ra rồi. Vậy sau một về kit như vậy thì chúng ta sẽ có cái gì? Thật bất ngờ và tình cờ làm sao? Phần thưởng của nhân vật chính trong Toilet Kid chính là một cái quần đùi đặc biệt. Thứ sẽ giúp cho việc đi vệ sinh trở nên tuyệt vời hơn với tính năng tự chùi sạch. Toilet Kit thậm chí còn không phải là thứ cho người bình thường đụng vô, bởi vì nó bốc lên một cái mùi thâm thẳm từ nghĩa đen tới nghĩa bóng luôn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.